Bạn đang nghe nội dung từ Voice FM. Hãy lên App Store tìm VOIZ và cài đặt ngay để tận hưởng hơn 10.000 nội dung chất lượng cao có bản quyền nhé. Họ nghe lòng hơi chậm. Có một thời họ coi nhau như định mệnh. Có một thời đôi trai gái đã từng đều tưởng vô cùng quen thuộc. Cứ thế cách xa, rồi cứ thế lặng lẽ nhạt nhòa. Đôi lúc chợt khóc òa, tiếc cho một quãng đường dài mà sao quá ngắn. Tiếc cho cái khoác tay tưởng cả đời sẽ gắn. Để rồi một ngày chợt nghe vị đắng khi nghĩ về hai chữ cách xa. Và rồi mọi thứ cũng sẽ trôi qua, chỉ có niềm vui và ký ức ngọt ngào động lại. Một ai đó đã từng tồn tại, một ai đó đã từng là thân quen nhất trong suốt cuộc đời này. Một ai đó tưởng xa rồi nhưng vẫn mãi đứng đây. Có lẽ chúng ta cần học cách bao dung hơn với chính bản thân mình và với những gì không còn thuộc về mình nữa. Tại sao phải cố chấp siết chặt nỗi buồn chỉ vì những điều không trọn vẹn trong quá khứ, trong khi từng tích tắc của hiện tại đang trôi qua sẽ không bao giờ quay trở lại. Để đến cuối cùng, tất cả những gì còn động lại trong trí nhớ chỉ còn toàn nước mắt, dằn vặt, nuối tiếc, xót xa hay sao? Ai trong đời rồi cũng phải bước qua nỗi buồn để tìm về hạnh phúc. Không theo cách này thì theo cách khác. Không với người này thì với người khác. Chẳng phải cái đích của tình yêu cũng là mong người mình yêu được hạnh phúc hay sao? Nếu bản thân không mang được hạnh phúc cho họ, thì chúc phúc cho họ cũng tốt mà. Một mình. Sống một mình vẫn ổn quá đấy thôi. Chẳng lạnh lẽo, đơn côi như người ta ca thán. Khi trái tim và tâm hồn chai sạn, chui vỏ ốc suốt đời có lẽ lại hóa hay. Sống một mình chẳng bao giờ cần vịn lấy tay ai. Chẳng sợ bất ngờ bị buông, rồi mất đà, rồi ngã. Sống một mình chẳng trông chờ vào bờ vai xa lạ. Chẳng sợ giật mình, lạc lõng, chẳng biết tựa vào đâu. Sống một mình có lẽ không bao giờ bị đau. Không bao giờ phải khóc suốt đêm vì người đến sau, người đến trước. Bởi không ai lại gần nên quen dần việc sống không phụ thuộc. Thứ hạnh phúc tự mình là hạnh phúc bền lâu. Sống một mình không cần phải vì anh, vì em hay vì nhau. Tự mình có thương nổi mình đâu mà trao trái tim cho người khác giữ. Bao nhiêu nước mắt, nụ cười trôi qua nhưng chẳng đủ giữ hạnh phúc bên mình. Thì cứ âm thầm sống giữa đời như kẻ vô hình, cứ lầm lũi mà vui, lặng lẽ thế thôi nhưng yên bình, thanh thản. Chẳng bao giờ cần mạnh mẽ hay can đảm để sống trọn vẹn một kiếp người. Có lẽ suốt đời này chỉ cần một mình thôi. Yêu chính bản thân mình. Bước ra từ một mối quan hệ đổ vỡ, đàn ông thường tìm đến những cuộc tình mới để lãng quên. Còn phụ nữ lại chọn cho mình cách đắm chìm trong đau khổ triền miên để nuôi hy vọng. Bao nhiêu ngọt ngào, đắm say, bỗng chốc trở thành cơn ác mộng. Bao nhiêu mơ ước chợt tan tành, phụ nữ tiếc nuối và làm mọi cách để níu giữ niềm tin, kể cả dằn vặt bản thân mình trong vô vọng. Mặc kệ ai đúng, ai sai, họ trách đối phương một, trách bản thân mình mười. Câu cửa miệng của họ luôn là, tại mình chưa đủ tốt. Họ tìm mọi cớ để trì hoãn việc chấp nhận sự thật rằng mọi thứ
đã đi quá xa khỏi tầm tay, mặc cho những người xung quanh có khuyên can thế nào đi nữa. Họ tự thanh minh, tự bào chữa cho sự cố chấp của mình bằng việc trông chờ vào một phép màu viễn vông nào đó, rằng tất cả vẫn chưa thực sự kết thúc, rằng họ còn đâu đó một tia hy vọng cho những điều không bao giờ thành sự thật. Phụ nữ thật ngốc, mà cũng thật đáng thương. Thời gian trôi qua, đàn ông đã quên và vui bên tình mới, còn phụ nữ vẫn loay hoay giữa quên, nhớ, thù hận, thứ tha, buông xuôi, níu giữ. Khi nỗi nhớ trong tim đông lại thành tảng băng giá buốt, họ không còn quá tha thiết, không còn quá cuồng nhiệt, không còn muốn tin yêu. Mặc dù trong sâu thẳm bên trong, trái tim của họ có thể vẫn còn hướng về ai đó, nhưng tuyệt nhiên không còn rung động nữa. Có người nói với tôi, cái họ sợ nhất ở một người phụ nữ đó là nước mắt. Nhưng tôi lại nghĩ khác, phụ nữ trở nên đáng sợ nhất là khi họ thản nhiên bất cần. Khi giọt nước mắt cũng dần trở nên xa xỉ, phụ nữ điềm tĩnh đón nhận mọi biến cố đến trong đời mình một cách vô thức. Đó cũng chính là lúc không một người đàn ông nào, dù tốt và chân thành đến đâu đi chăng nữa, có thể lay chuyển được tảng băng giá buốt vây lấy trái tim họ. Phụ nữ thích tự làm khổ mình. Họ lấy sự lụy tình của bản thân làm rào cản ngăn cách mình với thế giới xung quanh. Họ tự cảm thấy có lỗi nếu mình dễ dàng quên đi điều gì đó, dù nó đã chết lâu rồi. Họ không cho phép ai đó lại gần bởi cái suy nghĩ người này làm mình đau được, cớ gì người khác lại không. Vậy là chỉ vì một vết thương mà đêm ngày tự đục khoét, rồi lại kêu lên rằng bản thân không còn có thể đón nhận thêm ai nữa bởi vết thương cũ chưa lành. Một vết thương sẽ lành nếu để nó yên. Phụ nữ có thể thản nhiên yêu đời, nhưng tuyệt đối không bao giờ được thản nhiên đau khổ. Tuổi xuân của mỗi người quá ngắn ngủi cho việc dằn vặt và trách móc bản thân. Khuếch đại nỗi đau không mang lại hạnh phúc, chỉ mang lại sự chán chường và thất vọng cho chính mình và cho những người xung quanh mà thôi. Rồi họ sẽ từ bỏ một kẻ suốt ngày đắm chìm trong những nỗi buồn xưa cũ để đi tìm hạnh phúc của riêng họ. Chỉ còn một kẻ cứ mãi buông mình rơi xuống vực thẳm của núi tiếc thê lương, không bao giờ chạm đáy. Phụ nữ nên hiểu được rằng, chỉ khi họ biết cách yêu thương chính bản thân mình, thì mới xứng đáng được người khác trân trọng. Và bài học đầu tiên của việc yêu thương bản thân là sống đúng bản chất. Bản chất của phụ nữ là hồn nhiên, lạc quan, yêu đời và tin vào hạnh phúc. Chỉ cần chấp nhận quá khứ, trân trọng hiện tại và tin tưởng vào tương lai, phụ nữ sẽ luôn hạnh phúc với những gì mình xứng đáng được nhận. Người ta nói, chẳng việc gì phải tìm kiếm tình yêu, cứ ngóng trông nhiều, tình yêu càng lẫn trốn, càng vội vã cho đi thì càng dễ lẫn lộn giữa những thứ hao hao mà chẳng phải bao giờ. Người ta nói chẳng việc gì phải buồn khổ vu vơ, khi vạn kẻ ngoài kia ai cũng có đôi có cặp, chỉ là duyên chưa tới nên mình chưa thể gặp. Người may mắn nhất thế gian ở đâu đó trong đời. Người ta nói ai rồi cũng hạnh phúc cả thôi, sao hạnh phúc của mình xa xôi mờ mịt quá. Chắc là tại số mình yêu người vất vả, phải trải qua gian khó mới được yêu thương mình. Người ta nói cứ bình thản mà đón đợi bình minh, cứ hồn nhiên yêu mình rồi tình yêu sẽ tới. Ừ thì vẫn vô tư, vẫn chẳng thèm chờ đợi, nhưng cũng muốn lắm rồi ai đó để yêu thương.
tự nhủ. Tự nhủ lòng, mình phải mạnh mẽ hơn. Một chút cô đơn, ai chẳng từng nếm trải. Có nỗi buồn nào theo ta được mãi? Có hạnh phúc nào trốn chạy cả đời đâu? Tự nhủ lòng, nếu chẳng phải của nhau, chấp nhận thương đau, vui lên mà sống. Cuộc đời này dài rộng, một nửa của mình đợi đâu đó đằng xa. Tự nhủ lòng, những kỷ niệm đã qua, xem tất cả như là điều vô giá. Dù ngọt ngào, sướng vui hay khổ đau buồn bã, cũng chỉ còn trong dĩ vãng mà thôi. Tự nhủ lòng, bình minh sắp đến rồi. Phía sau một ngày mưa là một ngày nắng ấm. Trút hơi thở nặng nề, cười thật tươi phấn chấn. Hạnh phúc à, tớ đợi cậu ở đây. Tự nhủ lòng, mình may mắn lắm thay. Thêm một ngày được sống là một ngày đáng sống. Cuộc đời này thế mà công bằng lắm. Biết quý bản thân mình mới xứng đáng được yêu. Tự nhủ lòng, đời đẹp biết bao nhiêu. Đón chờ hạnh phúc. Tôi vẫn luôn cho rằng những kẻ cô đơn muốn có được hạnh phúc, điều đó không đơn giản, nhưng không phải không làm được. Chỉ cần họ học được cách yêu thương chính bản thân mình, lạc quan chờ đợi và sẵn sàng mở lòng đón nhận, hạnh phúc sẽ tự tìm tới khi họ thực sự sẵn sàng. Có nhiều lý do khiến người ta cảm thấy cô đơn, lạc lõng ở giữa cuộc đời này. Có thể họ kiếm tìm rất lâu mà không sao tìm thấy một nửa của mình như trong tưởng tượng. Cũng có thể những nỗi buồn rạn vỡ trong quá khứ khiến trái tim của họ không còn đầy ắp tình yêu mà chông chênh bởi nghi ngại. Từ đó không dám đón nhận thêm điều gì mới trong đời. Nhưng có lẽ tất cả nguyên do đều bắt nguồn từ chính nỗi sợ hãi trong trái tim họ. Một nỗi sợ hãi mơ hồ kèm theo vô vàn thắc mắc. Liệu đến bao giờ người đó mới xuất hiện? Nếu đón nhận tình cảm từ họ, liệu mình có thể hạnh phúc được như những người xung quanh hay không? Mình sẽ không ngã, không đau, không làm tấy lại vết thương đã cũ chứ? Nếu mình thất bại, sẽ đứng dậy thế nào? Quá nhiều thắc mắc, ngờ vực để cản trở một tình yêu đang tới. Yêu một người, có cần phải trả lời quá nhiều câu hỏi đến vậy không? Cuộc sống là có hạn, nếu cứ mãi buộc mình trong mớ bồng bông của lý trí, người ta sẽ không thể thảnh thơi mà đón nhận bất cứ điều gì. Người nước ngoài có câu, "Love is blind," tình yêu luôn mù quáng. Nếu bạn cảm thấy bản thân mình tỉnh táo quá, hãy tự bịt mắt mình lại mà đi, để rồi fall in love, ngã vào tình yêu. Bất chợt một lúc nào đó, bạn sẽ nhận ra mình va phải hạnh phúc từ lúc nào không hay. Tìm được một nửa của đời mình từ khi nào không biết. Tôi tin rằng, hạnh phúc cũng giống như may mắn, không ngẫu nhiên mà tới. Chúng chỉ tới khi bạn đã chuẩn bị một tâm thế sẵn sàng để đón nhận. Đừng than thở rằng, trái tim tôi khép cửa rồi, giá băng rồi, tôi sẽ không thể hạnh phúc như ngày xưa nữa. Hạnh phúc chẳng bao giờ đến với một kẻ như tôi đâu. Tất cả muộn rồi, kết thúc rồi, tôi sẽ không đợi chờ điều gì nữa. Gạt hết đi, mỉm cười thật tươi và nói, hạnh phúc à, tớ đợi cậu ở đây. Bạn đang nghe nội dung từ Voice FM. Hãy lên App Store tìm VOIZ và cài đặt ngay để tận hưởng hơn 10.000 nội dung chất lượng cao có bản quyền nhé.